Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng xem bắt đầu nhé. Rằm tháng 10, người ta quen gọi là Hạ Nguyên Tiết. Với tôi, đó đơn giản là một ngày lòng tự nhiên muốn chậm lại. Không phải vì lễ lớn, cũng chẳng vì ai nhắc nhở, mà giống như trong tâm mình có một cái hẹn từ rất xa. Hễ đến ngày này là tôi lại muốn chạy xe ra chùa, ngồi yên một lát. Sáng hôm ấy, tôi nổ máy chiếc xe cũ, xuôi từ nhà ra chùa. Con đường làng dẫn dậy, nhỏ hẹp, hai bên là bờ ruộng bát ngát với những bụi tre cúi mình trong gió. Bụi bay mỏng tan tựa như khối nhang vậy. Mùi rơm rạ quyện với mùi đất ướt khiến lòng tôi bỗng thấy dịu lại. Có những điều không cần phải nói thành lời, chỉ cần đi ngang qua thôi cũng đủ làm trái tim mình mềm đi. Tôi chạy chậm để lắng nghe tiếng gió lùa qua tai, chạy chậm để ngắm nhìn những cây lúa ngoài đồng rung rinh như đang chào đón. Vừa bước qua cổng thôi là cảm nhận được sự khác biệt liền. Không phải cảnh vật đổi thay mà chính là cảm giác trong lòng. Ngoài kia còn chút ồn ào xao động, nhưng vào đến đây lưng tự nhiên thẳng lại, hơi thở cũng nhẹ nhàng hơn. Mùi nhang trầm bay lững lờ, ấm áp và thân thuộc lạ kỳ. Trong chánh điện, Phật tử đang tụng kinh, tiếng mõ, tiếng chuông, tiếng người đọc đều đều trầm bổng không ngớt. Thật tình, tôi không hiểu hết những câu chữ trong kinh, nhưng kỳ lạ lắm, không hiểu lời mà vẫn cảm nhận được cái cảm giác ấy. Nó như làn gió thổi ngang cánh đồng, chẳng cần biết gió từ đâu tới, chỉ biết gió đã làm mát lòng mình. Ngồi ở một góc chùa, tôi chỉ lặng lẽ chắp tay, chẳng cầu xin điều gì lớn lao, chỉ mong lòng mình bớt gợn sóng hơn hôm qua, bớt phiền muộn vì những chuyện cũ. Mọi người chuẩn bị ra bờ sông làm lễ phóng sinh, tôi cũng xách cái thao nhỏ đi theo. Bờ sông buổi chiều hôm ấy gió mát rượi, nước sông lặng lờ trôi phản chiếu mây trắng lững lờ trên trời. Nhìn những chú cá nhỏ, tôi bỗng thấy lòng mình cũng bé lại để không còn muốn hơn thua, không còn muốn tranh giành. Bảo với yêu Phật không đọa địa ngục, yêu Pháp không đọa ngạo quỷ, yêu Tăng không đọa bằng sanh. Đời đời qua lại chúng nhân gian đáng tu tập để mai thành sinh quả. Này các loài thủy túc, hãy lắng nghe lời Phật dạy. Các ngươi vì lòng tham dục thì nhiều mà tâm tưởng thành lợi ích, nên bị đọt vào để làm thân con cá, thân mạng sống mong manh, thân gửi dao gửi thớt, hồn mang nước nóng gửi hơn 100 lần chết chỉ được có một lần sống. Nay đầy đủ duyên lành trước tìm tam bảo thì hãy quy tam bảo. Quy tam bảo là quy Phật bảo, pháp bảo và tăng bảo. Quy Phật không đọa địa ngục, quy Pháp không đọa ngạ quỷ, quy Tăng không đọa bằng sanh. Đời đời qua lại những nhân gian tu tập để thành cảnh ngộ. Các loài chỉ thích phải lắng nghe lời Phật dạy. Các ngươi vì lòng tham dục thì nhiều mà thâm tưởng thành lợi ích, bị đã rồi. Hồn mắt sống lửa than 100 lần chết chỉ được có một lần sống, điều đủ duyên lành được các Phật tử rõ tiền trước tìm tam bảo. Quy tam bảo, quy tam bảo là quy Phật bảo, pháp bảo và tăng bảo. Quy Phật không đọa địa ngục, quy Pháp không đọa ngạ quỷ, quy Tăng không đọa bằng sanh. Đời đời qua lại chúng nhân gian đáng tu tập để trở thành những quả. Vị mạng lợi A Di Đà Phật, ở phương Tây thế giới an lành. Nay thân phát nguyện bản sanh cuối sinh đức từ bi thiết độ. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn chúng sanh A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Mô A Di Đà Phật. Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Mô A Di Đà Phật.
Phật. Nam mô A Di Đà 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 Phật. Mô A Di Đà Phật. Nam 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 mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Đê tha ba li ba li ba đế so ha đế thà ra ni đế ni ha ra đế tỷ lê lệ đế nga ya đế tha ba li ba đế so ha đế thà ra ni đế ni ha ra đế tỷ lê lệ đế nga ya đế tha ba yang sanh nhất sinh nam mô A Di Đà Bà Dạ La Ra Dạ Na Đề Na Tha Di Đô Bà Thị Di Đà Tất Đa Bà An Đế A Di Đi Đa Thị Ca Lan Ra Dạ Di Ni Dạ Dạ Na Đê Ca Bà Mô A Di Đà Bà Dạ La Ra Dạ Đề Na Tha Đô Bà Thị Di Đi Đa Tất Đa Bà Thị Can Đế A Di Đi Đa Thị Ca Lan Ra Dạ Di Ni Dạ Na Đa Lê Ca Bà Mô A Di Đà Bà Dạ La Ra Dạ Dạ Đề Na Tha Di Đô Bà Thị Nam Bà Thị Di Đa Thị Ca Lan Đế A Di Đi Đa Thị Ca Lan Ra Dạ Di Ni Dạ Na Di Đa Ca Lệ Ca Bà không sanh công đức thần hạnh vô biên thần phước ngài hội hương còn nguyện pháp giới chư chúng sanh đốc giảng vô lượng vạn Phật xa hiện tiêu tam chướng trừ phiền não nguyện đắc trí huệ chân minh liệu có nguyện cõi chướng khắp sanh trừ thay thế thực hành Bồ Tát đạo sanh tây vương tịnh độ trung vô vọng liên hoa vi phù mẫu và gai kiến Phật ngộ vô sanh cực nói Bồ Tát vi bàn tử nguyện trì tử không đức còn gặp ơi nhớ thiết là giữ không sanh nhai không thành cực đạo. Nam mô Di Đạo Tràng Ca Bà Giáo Chủ Diệu Người Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Phát Đại Chứng Minh. Nam mô Lạc Ban Giáo Chủ Đại Từ Bi Phụ Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật Phát Đại Chứng Minh. Nam mô Vạn Ước Ngự Kim Thân Cầm Thinh Cứu Khổ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát Phát Đại Chứng Minh phục nguyện. Phật từ Hoàng Đài cảm ơn vô sai quan giảng chứng minh công đức. Nhẹ nhàng nghiêng thao, tôi thả những chú cá xuống dòng nước. Chúng quẩy nhẹ cái đuôi rồi mất hút. Mỗi lần buông tay, tôi lại cảm thấy như mình vừa buông được một chút nặng nề trong tâm hồn. Nhiều người hay hỏi phóng sinh có thật sự cứu được con vật không? Tôi thì nghĩ thế này, đôi khi không phải mình cứu được nó mà là mình cứu được chính lòng mình. Mình tập thương yêu những điều yếu ớt hơn, nhỏ bé hơn mình thì tự nhiên trong lòng sẽ bớt đi sự chai cứng.
những mâm cơm chay bày ra giản dị, chỉ có canh rau, đậu kho, cà pháo chay cùng nồi cơm trắng bốc khói. Nhưng lạ lắm nha, không hiểu sao những bữa cơm như thế này luôn cảm thấy thơm ngon hơn hẳn ở nhà. Bưng chén, bưng đĩa, dọn bàn rồi đem vào rửa. Tay thì ướt, áo thì có lúc dính nước, vậy mà trong lòng thấy vui một cách lạ thường. Cái vui không ồn ào, không cần ai khen ngợi. Làm công quả ở chùa không ai gọi tên tôi, không ai hỏi tôi là ai, làm nghề gì. Tôi cũng không cần phải trả lời. Ở đây không cần danh xưng, chỉ cần làm việc bằng cái tâm thật sự. Có lúc nhìn dòng nước chảy qua tai, tôi chợt nghĩ đời người cũng giống như vậy. Cái gì dơ thì rửa sạch, cái gì nặng thì buông bỏ. Chỉ sợ mình không chịu rửa, không chịu buông, chứ nếu đã chịu rồi thì lòng nhẹ tên. Nhiều người đến chùa để cầu bình an, còn tôi đến chùa để tập buông. Buông bớt những hơn thua, buông bớt sự ganh ghét đố kỵ, buông bớt cả những giận hờn không nói ra, cứ giữ trong bụng mãi cho mình thêm mệt mỏi. Chính lúc ấy tôi chợt hiểu ra, bình an không phải là có thêm điều gì mới, mà là bớt đi những điều dư thừa, dư lo, dư buồn, dư trách móc. Ngắm nhìn những chiếc lá rụng trước sân, gió thổi, lá xoay xoay rồi nằm yên một chỗ. Tự nhiên tôi thấy giống lòng mình ghê. Khi còn gió thì còn sao động, khi gió thôi thổi thì tự khắc nằm yên. Rằm tháng 10 thật ra không cần mâm cao cổ đầy, cũng chẳng cần áo quần lộng lẫy, chỉ cần trong lòng có một chỗ để yên, yên cho mình và yên cho người. Trời về chiều, tôi dắt xe ra về, con đường lúc này mát hơn lúc sáng, gió thổi nhẹ qua hai bên má. Mặt trời đỏ rực, láp ló cuối đường, rải ánh vàng lên những bụi lúa. Chạy xe mà thấy lòng mình cũng nhẹ hơn lúc đi. Không phải vì tôi được thêm gì, mà vì tôi buông được chút gì đó. Mà thật ra đời người có khi không phải cần thêm, mà là cần bớt đi. Nếu bạn đang xem video này mà thấy mệt mỏi, thấy lòng mình rối bời, hãy thử một lần sống chậm lại xem sao. Không cần phải vào chùa, không cần phải làm lễ lớn, chỉ cần ngồi xuống, thở thật chậm, lắng nghe tim mình đập rõ hơn một chút. Lắng nghe xem nó đang mệt ở chỗ nào, nó đang đau ở chỗ nào. Đừng la mắng nó, đừng ép buộc nó, chỉ cần hiểu nó. Rằm tháng 10 với nhiều người là một ngày lễ, còn với tôi đó là ngày để tập làm một người hiền hơn một chút, hiền với người khác và hiền với chính mình. Vì đời này sóng gió đã nhiều lắm rồi, nếu mình không hiền với mình thì ai sẽ hiền giùm mình đây? Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.